Gấu xám hay gấu nâu là một loài trong họ gấu. Có tới 21 phân loài gấu xám khác nhau, tính cả còn sống hoặc đã tuyệt chủng. Chào tất cả các bạn. Gấu xám Bắc Mỹ hay gấu grizzly là một phân loài của gấu xám được tìm thấy tại Bắc Mỹ. Một phân loài còn lại cũng sống ở đây là gấu Kodiak. Hầu hết gấu grizzly được tìm thấy ở Alaska, Canada và các quần thể nhỏ ở miền Tây Hoa Kỳ. Chúng ta cùng tìm hiểu về chúng nhé. Những con gấu này có màu từ vàng đến đen và có một cái bướu lớn, cơ bắp ở trên vai. Gấu xám Bắc Mỹ được bảo vệ như một loài bị đe dọa theo đạo luật về các loài có nguy cơ tuyệt chủng. Ý nghĩa của từ grizzly. Grizzly có thể được hiểu là hoa râm vì lông của nó chỗ sáng chỗ đen, hoặc grizzly hiểu theo cách khác là ghê rợn. Những con gấu grizzly chạy nhanh một cách đáng kinh ngạc. Mặc dù gấu xám Bắc Mỹ trông có vẻ to lớn nặng nề, nhưng chúng có thể chạy rất nhanh, lên đến 5-6 km/h trong một khoảng thời gian ngắn. Đó là lý do tại sao các chuyên gia khuyên đừng bao giờ cố gắng chạy trốn khỏi một con gấu xám. Về kích cỡ, hầu hết những con gấu cái trưởng thành nặng 130 đến 180 kg, trong khi những con đực trưởng thành nặng trung bình 180 đến 360 kg. Tổng chiều dài trung bình của phân loài này là 198 cm, với chiều cao vai trung bình là 102 cm. Gấu sống ở ven biển nặng hơn gấu trong đất liền. Một nghiên cứu cho thấy trọng lượng trung bình của một con đực trong đất liền là khoảng 272 kg và trọng lượng trung bình của một con đực sống ven biển là khoảng 408 cân. Đó là một sự chênh lệch khá lớn phải không nào? Làm cách nào nhận diện một con gấu grizzly? Xuất hiện một cái bướu rõ rệt trên vai của những con gấu xám Bắc Mỹ trưởng thành, giống như tể tướng Lưu Gù vậy. Bướu là một cách để phân biệt gấu xám với gấu đen Bắc Mỹ, vì gấu đen không có bướu này. Ngoài cái bướu phân biệt, một con gấu grizzly có thể được xác định bằng những đặc điểm riêng biệt trên khuôn mặt của chúng, với đôi tai ngắn, tròn, trong khi một con gấu đen có khuôn mặt thẳng và đôi tai dài hơn. Một con gấu grizzly cũng có thể được xác định bằng mông. Mông của nó thấp hơn vai, trong khi đó một con gấu đen sẽ có mông cao hơn vai. Móng vuốt trước của gấu grizzly có chiều dài khoảng 5 đến 10 cm và gấu đen là khoảng 2,5 đến 5 cm. Về số lượng, hiện tại có khoảng 55.000 con gấu grizzly hoang dã sinh sống trên khắp Bắc Mỹ. Hầu hết chúng sống ở Alaska với số lượng 30.000 con. Phần còn lại đều sống ở nhiều vườn quốc gia tại hai nước Mỹ và Canada. Tiêu biểu là vườn quốc gia Yellowstone. Chỉ còn lại khoảng 1.500 con gấu grizzly ở 48 tiểu bang của Hoa Kỳ. Gấu grizzly có ngủ đông không? Trong suốt mùa đông, gấu xám Bắc Mỹ chìm vào giấc ngủ sâu gọi là ngủ đông và có thể không cần thức ăn và nước uống trong hơn 100 ngày. Tuy nhiên, có một số cuộc tranh luận về việc liệu gấu xám có phải là loài ngủ đông thực sự hay không. Nhiệt độ cơ thể và tỷ lệ trao đổi chất của gấu không giảm ở mức độ giống như những loài ngủ đông khác như sóc. Điều này có nghĩa là gấu có thể xuất hiện dễ dàng, nhanh chóng hơn sau giấc ngủ nếu bị đe dọa bởi những kẻ săn mồi hoặc để sinh con. Giống như các loài động vật ngủ đông khác, gấu không nhất thiết phải ngừng tiêu thụ thức ăn hoàn toàn trong mùa đông. Chúng có thể xuất hiện theo chu kỳ để tiêu thụ một lượng nhỏ thức ăn. Kiểu như con người nửa đêm đói bụng quá không ngủ được, dậy pha mì gói ăn đó mọi người. Gấu grizzly con ở lại với mẹ của chúng. Gấu grizzly cái lần đầu sinh con khi chúng được 4 đến 7 tuổi. Sau thời gian mang thai kéo dài từ 180 đến 266 ngày, con non mới sinh không thể nhìn, không thể tự chăm sóc và rất nhỏ, chỉ nặng khoảng 0,5 kg. Gấu mẹ ở trong hang cùng đàn con trong vài tháng cho đến khi chúng đủ lớn và khỏe để khám phá thế giới bên ngoài. Gấu xám mẹ tiếp tục nuôi và bảo vệ đàn con trong 2 đến 3 năm và không sinh sản nữa cho đến khi đàn con tách ra. Cũng giống như các bà mẹ con người khi có con thì sẽ từ bỏ mọi thứ để chăm con ý. Về tuổi thọ, tuổi thọ trung bình của một con gấu grizzly đực được ước tính là 22 năm, với con cái là 26 năm. Con cái sống lâu hơn con đực do cuộc sống ít nguy hiểm hơn. Chúng không tham gia vào các cuộc chiến để giành quyền giao phối theo mùa như con đực thường làm. Con gấu grizzly nội địa hoang dã sống lâu nhất đạt 34 tuổi ở Alaska. Còn con gấu ven biển già nhất là 39 tuổi. Nhưng hầu hết những con gấu grizzly đều chết trong năm đầu tiên của mình. Trong điều kiện nuôi nhốt, chúng sống đến 44 năm. Như vậy là tương đối thọ so với các loài thú săn mồi khác. Chế độ ăn uống của gấu xám Bắc Mỹ. Là loài ăn tạp, gấu grizzly ăn nhiều loại động thực vật. Các thành phần trong chế độ ăn uống của chúng bao gồm hạt, quả mọng, rễ, cỏ.
nấm, hươu, na sừng xám, cá và côn trùng. Để chuẩn bị kỳ ngủ đông, gấu grizzly tăng lượng thức ăn của chúng trong mùa hè để tăng trọng lượng. Điều này đặc biệt quan trọng đối với con cái vì chúng cần dự trữ đủ chất béo để sinh và nuôi dưỡng đàn con trước khi rời hang. Ở Alaska, một sự kiện quan trọng trong sự tồn tại của gấu grizzly là cuộc di cư vào mùa hè của hàng triệu con cá hồi từ Thái Bình Dương đến các suối ở núi nơi chúng sinh ra. Việc tiêu thụ những con cá này sẽ giúp gấu sống sót trong giấc ngủ đông của mình. Kẻ thù và mối đe dọa với gấu grizzly. Phim và chương trình truyền hình miêu tả gấu grizzly hung hãn đối với con người. Tuy nhiên, con người là mối đe dọa lớn nhất đối với loài gấu. Những con gấu này giữ khoảng cách và tránh con người. Chúng sẽ chạy trốn khỏi những tình huống nguy hiểm nhưng sẽ trở nên hung dữ khi bị đe dọa. Nếu động vật hoặc con người cố gắng làm hại gấu grizzly hoặc đàn con của chúng, những con gấu có thể nhanh chóng trở nên hung dữ và sẽ tấn công. Khoảng một nửa số gấu grizzly con không sống đến tuổi trưởng thành vì bệnh tật và những kẻ săn mồi như sư tử núi, chó sói và những con gấu xám đực trưởng thành. Gấu grizzly và sói. Gấu grizzly sử dụng khứu giác nhạy bén của nó để xác định vị trí xác con mồi. Khi những con sói và gấu xám tranh giành con mồi, một con sói có thể cố gắng đánh lạc hướng con gấu, trong khi những con khác có thể tiếp tục ăn mồi. Cũng khá thông minh đấy chứ. Con gấu sau đó có thể trả đũa bằng cách đuổi theo những con sói. Nếu những con sói trở nên hung dữ với gấu, chúng thường nhanh chóng tấn công vào hai chân sau. Do đó con gấu sẽ ngồi xuống và sử dụng khả năng tự bảo vệ mình trong một phạm vi đầy đủ. Hiếm khi các xung đột như vậy dẫn đến cái chết hoặc thương tích nghiêm trọng cho một trong hai loài động vật này. Gấu grizzly và họ nhà mèo. Khi đối diện với gấu xám, báo sư tử thường nhường trọn vẹn con mồi cho gấu xám, vì tránh voi thì chẳng xấu mặt mèo. Gấu grizzly ít cạnh tranh với báo sư tử hơn so với các loài săn mồi khác, chẳng hạn như chó sói, sói đồng cỏ và những con gấu khác. Tuy nhiên, khi một con báo sư tử quyết định chống trả, nó sẽ sử dụng sự nhanh nhẹn vượt trội và móng vuốt của nó để quấy rối gấu grizzly. Gấu xám đôi khi giết chết báo sư tử trong các lần tranh chấp con mồi. Một loài mèo lớn khác có mặt ở Hoa Kỳ có thể là mối đe dọa đối với loài gấu là báo đốm Mỹ. Tuy nhiên, cả hai loài này đều đã không còn tồn tại ở các khu vực phía Tây Nam, nơi môi trường sống trước đây của chúng có trùng lặp. Và gấu grizzly cho đến nay vẫn vắng bóng ở các khu vực dọc biên giới Hoa Kỳ, Mexico, nơi báo đốm dường như đang quay trở lại. Gấu grizzly và gấu đen. Những con gấu đen Bắc Mỹ thường không xâm phạm lãnh thổ của loài gấu xám Bắc Mỹ, nhưng đôi khi những con gấu xám có thể đi vào lãnh thổ gấu đen để có được nguồn thức ăn mà cả hai con gấu đều thích, chẳng hạn như hạt thông, quả sồi, nấm và quả mọng. Khi một con gấu đen nhìn thấy một con gấu xám đang đến, nó sẽ quay đầu lại và chạy hoặc trèo lên cây. Gấu đen không phải là đối thủ tranh mồi quá nguy hiểm với gấu grizzly vì chúng có chế độ ăn thực vật nhiều hơn. Các cuộc đối đầu rất hiếm khi xảy ra vì sự khác biệt về kích thước, môi trường sống và chế độ ăn uống. Nếu có xảy ra đánh nhau thì gấu xám thường là kẻ khởi xướng. Gấu đen sẽ chỉ chiến đấu khi đối thủ là một con gấu xám nhỏ, ví dụ như gấu xám trẻ, hoặc khi con gấu đen không còn lựa chọn nào khác ngoài tự vệ. Bạn phải làm gì nếu gặp gấu grizzly? Thứ nhất, các cuộc tấn công của gấu grizzly rất hiếm và khả năng bị thương bởi một con gấu xám là khoảng 1 trên 2,1 triệu theo Cục Công viên Quốc gia. Có thể tránh các cuộc đụng độ bằng cách tạo các thùng kín chống gấu, không để thức ăn bên ngoài nhà hoặc trong khu cắm trại, và đi bộ đường dài theo nhóm. Nếu bạn gặp phải một con gấu, điều tốt nhất nên làm là từ từ lùi lại vì bạn không thể chạy nhanh hơn gấu. Giả vờ chết sẽ có hiệu quả nếu bạn bị tấn công bởi một con gấu mẹ đang bảo vệ đàn con của mình. Nhưng đó là điều sai lầm nếu bạn đang bị tấn công bởi một con gấu đang muốn săn mồi. Nghĩa là phải biết tùy cơ ứng biến đó các bạn nhé. Những sự thật nổi bật khác về gấu xám Bắc Mỹ. Bướm đêm là món ăn yêu thích. Mặc dù gấu grizzly thích ăn nhiều loại côn trùng nhưng bướm đêm sẽ đứng top đầu trong thực đơn. Các nhà nghiên cứu đã quan sát thấy những con gấu sẵn sàng leo lên những ngọn núi cao tại vườn quốc gia Glacier tại Montana để thưởng thức món khai vị biết bay này. Grizzly sẽ lật úp các tảng đá và dành tới 14 giờ mỗi ngày để ngấu nghiến hơn 40.000 con bướm đêm. Gấu grizzly có thể trèo cây. Có một lời đồn rằng gấu grizzly không thể leo cây. Mặc dù trọng lượng và móng vuốt dài của chúng khiến việc leo trở nên khó khăn và chúng cần sự hỗ trợ từ các cành ngang bằng phẳng,
nhưng gấu xám Bắc Mỹ có thể di chuyển theo phương thẳng đứng nếu chúng muốn. Gấu grizzly có kết đôi với gấu Bắc Cực. Ở các vùng của Alaska và Canada, nơi hội tụ của gấu grizzly và gấu Bắc Cực, đôi khi các nhà quan sát bắt gặp gấu Paisley hoặc tên khác là gấu growler. Nổi bật với cái đầu lớn và bộ lông sáng màu, chúng là một con lai tuyệt vời được sinh ra từ các cặp giao phối có bố là gấu Bắc Cực và mẹ là gấu grizzly hoặc ngược lại. Thông thường đó là những con gấu grizzly đực đi lang thang vào những vùng lãnh thổ đó, tìm những con gấu Bắc Cực cái để làm quen. Các nhà nghiên cứu tin rằng biến đổi khí hậu là một trong những lý do khiến cả hai xích lại gần nhau. Gấu grizzly biết ngụy trang. Khi nói đến trí tuệ, gấu xám Bắc Mỹ không được biết đến nhiều như chim và cá voi, nhưng chúng vẫn khá thông minh. Những con gấu có thể nhớ các điểm có thức ăn ngay cả khi đã qua 10 năm kể từ lần cuối chúng đến thăm khu vực này. Chúng còn dùng đá và cây cối để ẩn nấp bên dưới, tránh bị thợ săn phát hiện. Cha cha, cũng mưu mẹo phết chứ không thể đùa. Chúng không thích tiếp xúc với con người và chúng thường biến mất vào rừng khi ai đó đến gần chúng. Ok, đó là tất cả những gì mình muốn nói cho video này. Cảm ơn mọi người vì đã xem. Xin chào tạm biệt.